chẳng hiểu vì sao không khép bao giờ. Đôi bạn ngày xưa học chung một lớp, cây vừa sau nhà. Quyền cố lên đạt. Cô bé ngập ngừng sang nhà hàng xóm, bên ấy có ngày mai ra trường, bên ấy có tôi đã một lần dám nói hương bưởi thơm thơm vọng. Cô bé như cọc chuồng hoa lậu vâng ngã được nhờ hương đưa nói vội tình đưa hai người chia tay sao chẳng nói điều chi mà hương thầm hương mãi bước người đi hai người.